Đoạn phim đáng sợ sau đây được vô tình ghi lại bên trong một công viên nước ở Indonesia. Lúc bấy giờ một nhóm bạn trẻ đã cùng nhau chơi trò trượt nước và một người bạn trong nhóm đã dùng điện thoại ghi lại khoảnh khắc vui vẻ đó. Nhưng một điều đáng sợ không ngờ đã vô tình được ghi lại trên phim như thế này. Với lần xem đầu tiên, bạn khó có thể nhìn thấy điều ma quái khi cô gái thứ hai chuẩn bị rơi xuống nước. Ngay ở phía sau lưng cô ấy lúc bấy giờ lộ ra một đôi chân nhỏ bé như thế. Người bạn thứ hai nói rằng khi trượt nước chỉ có cô và một người bạn gái khác mà thôi. Còn đôi chân như nằm úp kia, cô không biết nó là của ai. Sau khi đoạn phim ma quái được lan truyền, một số người xem đã nhận ra nơi các cô gái đang vui chơi và nói cho họ biết rằng trong quá khứ đã từng xảy ra một vụ đuối nước không qua khỏi ngay ở cái nơi họ đang vui chơi đó. Và rất có thể đôi chân ma quái kia là của đứa bé xấu số đó. Nhưng trên thực tế câu chuyện đó có thật hay không, không ai dám khẳng định. Những đoạn phim ma quái sau đây được chia sẻ bởi một cặp vợ chồng người Mỹ đến từ trang TikTok Armadillo Brother. Họ nói rằng dường như ngôi nhà họ đang sinh sống đang có điều gì đó bất thường. Bởi luôn luôn khi một trong hai người ở nhà một mình, luôn có điều gì đó ma quái xảy ra. Và càng kỳ lạ hơn khi những con chó của họ có những biểu hiện giống như chúng đang bị thu hút bởi một thứ gì đó mà mắt họ không thể thấy. Một ngày nọ, người chồng ở nhà một mình, điều ma quái lại xảy ra như thế này. Here. Wow. Happens all the time. Những tiếng gõ cộc cộc đang vang ra từ cánh cửa dẫn ra khu sân sau. Nhưng thật ma quái, khi người chồng đi kiểm tra lại không phát hiện ra điều gì hay bất cứ thứ gì có thể tạo ra cái âm thanh khô khan đó. Và ma quái hơn nữa, khi anh ta mở cửa ra, những tiếng gõ khi nãy biến mất. Nhưng khi anh ấy đóng cửa và lùi vào nhà, những tiếng gõ ma quái lại phát ra. Người chồng cho biết đây không phải là lần đầu tiên điều ma quái kia xảy ra. Bởi trước đó người vợ của anh đã kể anh nghe về những lần trải nghiệm ma quái tương tự mà cô ấy đã chứng kiến khi ở nhà một mình. Ban đầu anh không tin, nhưng sau khi cô ấy đưa ra bằng chứng thuyết phục này, anh chỉ biết im lặng nhìn vợ. Get it. David, come over here. Get it. You be right there. Open the fucking door. You need to get him. Oh my god, I don't know if it's gonna happen again. It fucking happened again. Move! Fucking nobody there! The dog stopped
fucking barking now. Davey's freaking fuck out the door though. Get it. What is it? There's nobody out there. I'm not opening the fucking door anymore. Người vợ nói rằng khi đó cô đang ngồi trên sofa với những con chó và xem tivi ở phòng khách. Đột nhiên, những con chó rời đi và tiến lại gần cánh cửa, đứng đó gầm gừ như thế. Get it. Biết chắc điều ma quái sắp xảy ra nên vợ anh đã dùng điện thoại ghi lại. Và đúng như vậy, không lâu sau đó, những tiếng gõ khô khan vang ra. Giống như vợ mình, người đàn ông không thể tìm ra nguồn gốc của những tiếng gõ ma quái kia. Và cũng chính vì điều đó nên cả hai vợ chồng tin rằng đang có những hoạt động siêu nhiên xảy ra xung quanh nhà. Nguyên nhân do đâu họ vẫn đang tìm hiểu. Vậy theo bạn, những tiếng gõ này từ đâu mà ra? Vì như thường lệ, bạn sẽ là người quyết định. Đã bao giờ bạn qua đêm bên trong một khách sạn hoặc một nhà nghỉ nào đó và thật xui xẻo khi bạn nhận được một căn phòng lại xuất hiện những hiện tượng siêu nhiên huyền bí? Ví dụ tương tự như trường hợp sau đây được quay lại và chia sẻ bởi một người phụ nữ có tên là Megan. Người này cho biết lúc bấy giờ cô đã thuê một căn phòng bên trong khu nhà nghỉ Ronald McDonald House để chờ đợi con gái sau ca phẫu thuật tại bệnh viện Knoxville. Được biết, khu nhà được xây dựng vào những năm 1900 và nơi đây cũng là một di tích lịch sử nổi tiếng. Bên cạnh đó, khu nhà này còn được biết đến như là một điểm nóng của những hoạt động siêu nhiên đáng sợ. Điển hình trong số đó là trường hợp ma quái mà Megan đã quay lại này. Xem nha. Okay, this is seriously creeping me out. Like, I saw the shadows on the sheet change. It looked like somebody like somebody sat on the bed. I don't know, it was really weird. It was like somebody sat down on it. What the Did you just see that? It went back up. Oh no. Nope. Hey. I'm trying to sleep here in this bed. So can I sleep here in this bed? Nope. I need it. So oh god. What? Eric, I'm done. I'm done. I'm done. Megan nói rằng khi đó cô ấy đang nằm ngủ trên giường. Đột nhiên cô có cảm giác giống như có ai đó đang nằm cạnh mình. Quả không sai. Khi ấy chiếc giường đang nhấp nhô lên xuống, giống như nó đang thở hoặc đang có người ngồi ở đó vậy. Oh no. Nope. Cảnh tượng kỳ lạ, như thể có một người đủ nặng đã ngồi xuống, đứng lên và lại ngồi xuống. Hiện tượng ma quái xảy ra khiến cho người ta tin rằng vì khu nhà nghỉ nằm khá gần khu điều trị của bệnh viện nên có thể những oan hồn đã ghé thăm khu nhà nghỉ công cộng này và cảnh quay chân thực kia là một bằng chứng rất thuyết phục. Nhưng đó chỉ là những suy nghĩ cá nhân, còn bạn nghĩ sao? Một cô gái trẻ người Mỹ có tên là Diaz đến từ trang TikTok Lasana Diaz 505 đã có chia sẻ những câu chuyện kỳ lạ nhưng không kém phần xúc động, và kèm theo đó là những đoạn phim ghi lại những sự trùng hợp mà gia đình cô tin rằng đó là phép màu. Diaz cho biết vào một đêm khoảng 9 giờ tối,
gia đình đã có tổ chức một buổi tiệc nhỏ mừng sinh nhật lần thứ 25 của cô. Và trong lúc mọi người đang vui vẻ tặng quà, đã xảy ra một sự việc trùng hợp đến kỳ lạ như thế này. Happy birthday, dear Bricky. Happy birthday To you. Make a wish. Make a wish. Make a wish. and many more. Right. Almost. Whoa. All right, Jackie. Oh, for God, I don't want to know. I don't want to know the details. All right, here, honey. The girl's got to have a present. This is from me. Yeah. Did you know? How cute. Should we cut the cake? Yeah. Jackie, press its pause. Hey kiddo, hope you're doing well. I'm feeling much better now, so whenever you can. Hey kiddo, hope you're doing well. I'm feeling much better now, so whenever you can, just come visit me, okay? Okay. Shut up. No way. That is not worked. That is not worked. Diaz cho biết ngay khi nhận món quà kèm theo một lời nhắn của người bố đã qua đời cách đó không lâu, đột nhiên một trong những món đồ chơi ưa thích của người bố khi còn sống hoạt động trở lại. Sự kiện xảy ra đúng lúc đúng thời điểm đã làm cả nhà nghĩ rằng linh hồn của người bố đang cố liên lạc với họ. Nhưng đó chỉ là suy đoán ban đầu, họ vẫn chưa chắc chắn cho đến khi một sự kiện kỳ lạ khác đã xảy ra với con gấu bông, món quà của người bố như thế này. I just missed a call from my dad. He's been gone. Like, I just heard his voice one more time. Hey kiddo, hope you're doing well. I'm feeling much better now, so whenever you can, just come visit me, okay? Okay. Lúc bấy giờ Diaz đang đau buồn nhớ thương người bố. Bất ngờ lời nhắn từ con gấu bông phát ra. Sự việc xảy ra quá trùng hợp nên Diaz tin rằng bố cô đang có mặt cạnh mình và ông đang cố trấn an con gái. Vì trước đó Diaz luôn trách bản thân bởi cô đã bỏ lỡ cơ hội nói chuyện với bố lần cuối trước khi ông ra đi mãi mãi. Đau buồn, nhớ thương, nhưng sự kiện đáng sợ sau cùng này đã khiến cô gái trẻ vô cùng lo lắng và sợ hãi. Và Diaz tin rằng đó không phải do bố cô làm, bởi bố cô không bao giờ làm cho cô sợ như thế. Khi đó đã quá nửa đêm và điều mà quái bắt đầu xảy ra.
Diaz nói rằng cô biết sự kiện đáng sợ này chẳng nói lên điều gì và cũng chẳng giúp ích được gì cho cô. Nhưng lý do cô muốn chia sẻ là vì hy vọng sẽ có ai đó có thể giải thích chuyện gì đang xảy ra. Diaz còn chia sẻ thêm, mặc dù đau buồn thương nhớ, nhưng những gì đã xảy ra trong ngày sinh nhật của cô, nó cũng đã an ủi phần nào sự mất mát quá lớn của một đời người. Vậy tất cả những gì xảy ra chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Bạn sẽ là người quyết định tất cả. Một phụ nữ người Mỹ đến từ Oregon đã có chia sẻ một đoạn phim ma quái và cho biết đứa con gái 6 tuổi của cô đã khẳng định đang có một thứ gì đó sống ở bên dưới tầng hầm nhà họ. Chính xác là thứ đó đang ẩn náu bên trong khu vực để đồ bên dưới cầu thang. Ban đầu người mẹ không quan tâm những gì con bé đang nói, bởi đơn giản cô nghĩ rằng đôi khi do trí tưởng tượng phong phú của con bé mà thôi. Nhưng qua ngày hôm sau, bên dưới tầng hầm phát ra những tiếng động lạ. Lập tức người mẹ kiểm tra camera bên dưới và cô đã sốc nặng khi chính mắt mình nhìn thấy điều ớn lạnh này. Bạn thấy chứ, một bàn tay xanh mát đột ngột xuất hiện và vươn ra như muốn chộp lấy chân của ai đó vậy. Điều khiến cho người phụ nữ kinh hoàng là giống như con gái cô và cả con mèo đen kia đều đã nhìn thấy bàn tay tái xanh đó. Rõ ràng nhất là con gái cô đã vẫy tay chào cái bàn tay đó như thế này. Đoạn phim đã thật sự thuyết phục được đông đảo người xem về sự tồn tại của ma quỷ, bởi rõ ràng đó là bàn tay của một người, nhưng cách nó xuất hiện và biến mất đã cho thấy mức độ kinh dị của cảnh quay này. Nhưng để có cái nhìn thực tế, bạn nghĩ đây có thể là gì? Đoạn phim đáng sợ sau đây được ghi lại và chia sẻ bởi một người đàn ông ẩn danh. Anh ta cho biết lúc bấy giờ trời đã xế chiều, anh đang dọn dẹp trong nhà bếp. Bất ngờ anh nghe thấy những tiếng bước chân đi lên đi xuống cầu thang dẫn xuống tầng hầm. Quá ngạc nhiên bởi anh biết ngoài đứa con gái đang chơi trong phòng riêng, bên trong nhà không còn ai khác. Vừa tò mò vừa nghi ngờ nên anh đã đi xuống kiểm tra. Và đây là những gì mà quái đã xảy ra sau đó. Oh my... What are you doing there? Who are you? I got you good. Oh, yes, you did. Oh, you got my heart good.
Ban đầu không có điều gì lạ xảy ra, nhưng cho đến khi anh quay trở lên nhà, điều quái dị đã xảy ra với quả bóng nằm giữa cầu thang kia. Khó có thể tin được một quả bóng lại có thể tự nó tung lên như vậy. Sự kiện ma quái đã khiến người đàn ông sợ hãi và kết thúc đoạn phim ngay lập tức. Liệu đây có phải là tác động của siêu nhiên hay chỉ là sự trùng hợp? Bạn quyết định nhé. Ari đến từ trang TikTok Red Rapunzel đã chia sẻ một cảnh quay được lấy từ chiếc camera an ninh gia đình được lắp đặt bên trong phòng riêng của con gái cô. Ari cho biết lúc bấy giờ đã gần 3 giờ sáng. Khi cả nhà vẫn đang yên giấc, bất ngờ cô con gái ở phòng bên cạnh đã hét lên cầu cứu. Lập tức người chồng của cô đi qua phòng con bé kiểm tra và anh ta đã chứng kiến được điều kỳ lạ này. What's the matter? I just want to sleep with you now. Stop. Ari nói rằng chưa bao giờ cô thấy con gái của mình sợ hãi đến mức như vậy, đến nỗi con bé đã lao nhanh tới bố và ôm chầm lấy ông ấy như vậy. I just want to sleep with you now. Stop. Ban đầu Ari đoán rằng có thể con bé đã mơ thấy điều gì đó kinh hoàng, nhưng sau khi kiểm tra cảnh quay, Ari đã phát hiện ra điều kinh dị này. There's a woman's face right here. That's the only face I've seen, but other people feel like they see other faces. Khi đó cô ấy đã phát hiện ra khuôn mặt của một người phụ nữ đang ở rất gần ngay cạnh đầu giường con bé. Ari đã chỉ ra như thế này. And then there were people who've seen a face like right here, like another set of eyes, like an eye, then the eye next to it, and then the nose and the lips. But for me, it was this lady right here, like the eye, the nose, the lips. But this lady right here, let me show you the picture of the lady that died in my house. Nhiều bậc cha mẹ cũng đồng tình với Ari. Đôi khi những đứa trẻ lại có thể nhìn thấy được những thứ đáng sợ mà người lớn không thể thấy. Và họ tin cô con gái nhỏ của vợ chồng Ari đã nhìn thấy khuôn mặt đáng sợ kia. Đó cũng chính là lý do con bé sợ hãi đến mức hét lên cầu cứu như vậy. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Bạn có tin những gì đang xảy ra là thật hay do con bé gặp ác mộng? Bạn nói xem. Đoạn phim ma quái sau đây được ghi lại bên trong một bệnh viện không được tiết lộ địa danh. Họ cho biết lúc bấy giờ vì muốn ghi lại bằng chứng trên chiếc giường bệnh kia, không còn sót lại bất cứ một món đồ nào của bệnh nhân ở đây. Nhưng họ không ngờ đã có một thứ gì đó lướt qua ngay trước mặt người quay phim như thế này. Bạn thấy chứ, không rõ từ đâu bất ngờ xuất hiện một bóng đèn lướt qua từ phải sang trái như thế. Đã có nhiều bình luận xoay quanh đoạn phim ngắn này, nhưng đa số người xem đều tin rằng bệnh viện là một nơi đáng sợ và luôn luôn xuất hiện những hiện tượng siêu nhiên không thể giải thích, và cảnh quay vô tình này là một bằng chứng đầy thuyết phục. Nhưng thực tế đó là gì? Không ai dám khẳng định. Mọi suy nghĩ chỉ dựa trên sự suy đoán. Đoạn phim ma quái sau đây được lấy từ một camera an ninh và nó được chia sẻ bởi một người dùng Reddit có tên Internal S9783. Người này cho biết dù ngày hay đêm anh cũng thường xuyên nghe thấy những tiếng động lạ phát ra trên lầu. Điều kỳ lạ là bên trong nhà chỉ có anh mà thôi. Những thành viên khác trong gia đình đã đi nghỉ mát từ lâu. Anh đã nghi vấn có trộm hoặc là những con vật nào đó đã vào nhà để tìm thức ăn, một con mèo chẳng hạn. Nên anh ta đã thử đặt một camera ở đó để xem chính xác những tiếng động kia được tạo ra bởi thứ gì. Nhưng những gì camera ghi lại nó rất lạ. Xem nha.
Người chia sẻ đoạn phim này nói rằng anh không rõ bóng đèn thoáng ẩn thoáng hiện kia là gì, nhưng anh cũng vui mừng vì đó không phải là một tên trộm như anh nghĩ. Nhưng những người xem đã làm anh lo sợ hơn khi họ nói rằng đó chính là một bóng ma, hoặc có thể còn tệ hơn thế, bởi những gì camera cung cấp nó chỉ là một cái bóng bay qua bay lại, giống như thứ đèn tối đó đang tìm kiếm một thứ gì đó vậy. Và như thường lệ, bạn sẽ là người quyết định tất cả. Một thanh niên người Mỹ đến từ trang TikTok Lanty Scary Lies đã tuyên bố trên trang cá nhân rằng ngôi nhà anh đang sinh sống đã bị ám. Người này cho biết ban đầu ngôi nhà của anh nó cũng giống bao ngôi nhà bình thường khác, nhưng không lâu sau khi anh mang con hình nhân này về nhà, những sự kiện huyền bí bắt đầu xuất hiện. Và sau khi nhận thấy những điều kỳ lạ như thế, anh đã kể lại cho những người bạn nghe, nhưng không một ai tin lời anh nói cả. Cho đến khi một ngày nọ con hình nhân kia lại xảy ra hiện tượng lạ như thế này. Where is she? Lúc bấy giờ con hình nhân đang tự nó di chuyển như thế. Sau khi được xem cảnh tượng kỳ lạ, những người bạn bắt đầu tin vào những gì anh nói. Nhưng đó chưa phải là điều đáng sợ đến rụng rời. Một ngày khác, trong khi anh đang gọi video với những người bạn, bất ngờ điều ma quái đã xảy ra ngay ở phía sau lưng anh ta. Nhưng khi đó anh không hề thấy. Chỉ sau khi một trong những người bạn của anh nói cho anh biết. I saw a bathroom in the figure. Okay. Guys, I'm not really myself. Other mother, I brushed my hair. What is my second task? Mother, may I? Một dáng người cao lêu nghêu đang thò người ra nửa trong nửa ngoài ngay ở ngưỡng cửa dẫn vào phòng khách. Và nếu bạn nhìn kỹ hơn một chút, bạn sẽ nhận ra khuôn mặt của dáng người đáng sợ đó nó trắng bệch như sáp. Nhiều người xem thắc mắc vì sao anh không đi vào phòng khách kiểm tra xem đó là ai. Người thanh niên trả lời rằng khoảnh khắc nhìn thấy dáng người cao liều nghiêu đó, đôi chân của anh đã chích cứng tại chỗ. Anh không đủ can đảm để bước vào đó. Và nếu bước vào chắc chắn bên trong cũng không có ai, bởi trong nhà khi đó chỉ có một mình anh mà thôi. Vậy dáng người cao lớn này là ai? Nó có liên quan gì đến con hình nhân kia không? Nếu bạn muốn tìm hiểu thêm, bạn có thể tìm đến trang TikTok Lanty Scary Lies và chờ anh ấy cập nhật thêm nha.